tàu kế mù sai lúc trả chia dây của bị là tỏ chia chỉ mua họ tại Giêsu đại sống trong chùa thiết lệ nữ tại chỉ cho lọ tử. See it from the window. Okay. Come. Come on. Rồi. Bóng hậu này cho kem mà bóng hậu thì sao? Dạ, ta đi. This is the system. Oh my gosh. Don't jump. So how many gallon? I don't know. Huge. For pilot? For pilot? For the Antonia Fortress. Oh, Antonio Portrait. Yes, pilot and others. Còn nó là lúc họ chu đây rồi. Yeah, right here. Cũng nói là thế tao xí nó là lúc chế nó. Antonio Portrait đó.ถ้าจันนั้นยาวทีละตอนนู้นเลยlúc chế anh cha đi này là. Yeah. You can sit down. You can sit down. Nó rộng đó. Rau. Rộng. Joe. Rau. Joe. Nó rộng, nó rộng. La Joe, la Joe. Yeah. Here you go. La Joe. Rau đó. Lo lo. Rau. Rau lúc. You want to see how Rau. low this is? I'll show you guys how low this is. Yesterday, we celebrated the way of the cross, and we came into a church before we started, where we stood in front of it on the original stone from the time of the Antonia Fortress, from the time of Jesus. Nó một cái tốt cũng nông chuột. Vì bí sản đấu tua mùa. Thì lúc nó cho Antonio Fortress, tu Anthony nữa là mình nhớ không nó. Thì nó rồi nó bé chung kia ta á thì tia cho có gì thì tia ổn thầu y lợi nhau. Here we are sitting on a bigger piece of that pavement, known in the Bible as the lithostratos, which means the pavement in English. Bé nhóc kia trong đợt cho có gì nó tha trả nó cho thì tia và u ya là lúc trả chia rễ nữa, lúc trả chia rễ. And we have come over here just to show you a bigger piece of that pavement. And just behind Marcella, there is in the floor, on the ground where the lights are, a puzzle that they found carved in the tile. Puzzle that you play with dice. And we believe like that puzzle, not that one exactly, but like that puzzle, they gambled over the vestments of our Lord Jesus Christ. Đền đó lỡ đền po ôn game này à thấu nè ấy lỡ po cho ôn đàm nè chị sẽ là từ lỡ po với tôi dân chị tôi to có thể số lúc trọ này po cho con đỡ một rong nữa nè chị giờ để chia sẻ để game po nữa nè lỡ ôn đàm nè po đàm này có. The Bible tells us that day they took off the garment of Jesus and all the other clothing from his body and they divided it among them. But when they came to the inner vestment, they could not divide it because it was made with a seamless line, no seam in it, as one piece. Nên tiền nó lỡ cho sáng rồi, có thể số lúc trọ mà cho sáng rồi thì nó lấy như muốn mua ship phải ta rồi thì lọt cho lúc mua hộp cá rồi thì nếu chỉ mua ít họ như bữa chia rồi có sầu trong đó thì lỡ chỉ trong mua lỡ thế thì tứ. You know, only the high priest in Judaism, among the Jews, can wear a seamless garment because he represents God on earth. All other people has to have a seam in it because God is complete. Thì dân đỡ nhau là giờ ra cái trai trong là tụ lanh cho từ tổ lanh cho thế thì ná lúc cho và này nó chỉ một khó sợ.
thì giờ bây giờ cái trong phòng học cả kia nó gió thì giờ gió ở bên kia họ có thể sử dụng The first church that was built by Santa Helena, they needed to have a water system to water. lúc chế đến ít kia của nó từ ranh chia hàng đến nào của những cơ sở chủ địa của trả nhá của nó mà nó không cần để lọt vào nó kia. So they started clearing the dirt from here, and accidentally they found a system already existing in the ground under this ground. Thì nó khơi là điều của không để lọt vào này, nó khơi thì nó đứng bỏ cái mỗi kho nó chủ sĩ ở đây là những số của cái kho ở đây lọt vào này nó chủ sĩ nó. có gì không? Của nó này có gì không? Có cả của nó không? Còn của nó nào của Tây không? Có cái lúc hỏi sau đây là thì cái system là cái là system of the cross. System. Giờ tôi có đánh được tôi đây sự tôiต้องchỗ là lúc họ đây nè. Because many crosses were found within them by Santa Helena. Giờ vì hai tiền lên to lên chia hàng đến nào Constantine nhà tôi nó là lên chia tôn công chỗ tàu tù nhất tôn tàu. So she started wondering why not one of these crosses is the cross of our Lord Jesus Christ. Thì nó thế sao thì hóa ở trái giờ lý chọn tôn chỗ nó bây giờ ít tu quan đời với tu hóa tây sụp lăng tôn tôn chỗ râu đai cái số. A blind man was brought. He touched the cross, and when he touched the cross of Jesus, he received his vision. Thì cái chọn tôn chỗ tàu đó thì là mỗi ít tu lò thì nó ít tu đi mua tua nó thì giờ lý chỉ có tu đi mua nó tua có giờ sẽ tu đi mua nó bỏ gì tu đi mua có nè giờ tu đi mua bỏ gì tua là thì đi bỏ gì là. It was hanging within the church for many years. Nó chỉ là thêm một tôn chỗ nó đai trong nó là trong nó. For many years, until the Crusaders, from the 4th to the 12th century. Chỉ là một nó đai trong nó để cho lâu tiền cho khó tiền nữa. The Crusaders took the cross from here to the battlefield against the one they were fighting in the Muslims. They lost the war, and they went to Europe, and they took the cross with them to Europe. Thì cho Crusader nó cho nó mất công chuyện nó chạy xin đầu thật kia luôn nó gì nó cho Muslim nó này thì nó cho từ công chuyện nó muốn nhớ cho Rome rồi nè cho Roma. The cross was divided. It is said that the cross was divided into several pieces, and one of them is at the Vatican in Rome. Thì nó từ công chuyện nó trong một gì sẽ phải nữa. Thì chỗ ít con nó tụ tàu Vatican nó là mặt đấy nó gồm. But it was found over here. That's why we call this church where we are. In this place. Yes. Under this is the system. We call it the chapel of Santa Helena, where she found the cross of our Lord Jesus Christ. Thì là cái hũ nó lúc chả bỏ lúc nhiều sơ rồi sinh là rồi lên chia hàng là nếu tuần kia tôi tìm đông chỗ thì vợ tôi nên bỏ cái con nhiều cái tìm đông chỗ thì giờ sinh hàng là cứ tìm đông chỗ. Take some pictures and we walk. Và cái thay đổi thì cái là Vâng, cái bể thay nó có lú lại sai đến này bể thay rồi thì tìm đông chỗ nó thì ra có có bể thay mà có thay đó chỉ cút tua có trồng cái trí Listen to me. Here we are again, just under the hill of the sky. Under the Golgotha. The Golgotha is above. We were there.
You want to Ồ, tell có them? nói nhớ lúc trong một cái tàu thì bé tiếng dây sổ của ta mà chỉ có nói là có sao không? Our Lord Jesus Christ died on the cross on the top. And when he died, several things has happened. Có nên nó có thể sự tôi nhớ sổ này nhở, còn tôi nói môn đâu nhà chủ sĩ. One of them is the earthquake that split the rock. Thì tôi tôi nói thì lúc đấy Tết thanh chị thì mình mua cho có cái nữa tôi là không có cho có cái tôi. That whole split of the rock is visible in front of us all the way down to here. Chị tôi lúc có cái nữa tôi chỉ nên bỏ nữa mình. Nhớ được có sổ nên bé cái sai sổ họ thì tôi là con của họ nữa rồi. Now, why do we call the mountain, the Golgotha, as the hill of the skull? Is it because it looks like a skull, or is there any other reason? Rồi thì mình đi chặt cái hùa lúc trong khâu khẩu to hậu nó có cô ta nó mà cho nó lỡ chó đùa thì lúc khâu khẩu to hậu bây giờ thì lúc trong giờ nó trong lúc khâu khẩu to hậu bỏ rồi giờ lử. Some say because it looks, the whole rock looked like a human skull, but I can tell you that around Jerusalem we have few of them that looks like human skull as well. Sẽ tới tuổi thì giờ lúc trong khâu khẩu to hậu sẽ giờ lúc giờ nó trong khẩu lúc to hậu. The other reason is that it is believed that when Adam, the first man that God has created by his own hand, when he died, his head was cut off. And that was customary actually. In the old times when a person dies, he or she, they will chop the head off, bury the head alone and the body away. So it is believed that the head of Adam was brought and was buried under this hill and started to be known since that time as the hill of the skull. Người ta tiếc con mà lớn trong người kia khẩu y Ada thế Ivana Ada thua thì nó chỉ cái đó thì nó cho Ada luôn có hồ là phổ của mình ngon thì thêm bó to thì giờ lúc trong không có bó hồ chỉ nữa lo thì chỉ nói cho cái chai mà nên nó tua thì nó chỉ chỉ lúc có. So now the question is, why did our Lord Jesus Christ come to earth and died on the cross? He is God, He is sinless. He came to purify humanity from their sins, from way back, from the original or the first sin, that the wage of it was death, and all the way to His time and until the second coming. So we believe that when He died on the cross, and His body was pierced by the spear, the water and the blood rolled down through the crack and hit the skull of Adam, purifying all the ones before him who came and committed all their sins from the sins. Bên trong là tiền nên mua lúc cánh sầu cho lòng được Ada thế Eva lòng thì nên lúc cánh sầu có tiền sự kia là tua của tôi trở nên kia ô có nên được ăn chia tua thì thổ có tiền sự đây sự cũng đông tuổi lớn con được phát tán này được cho đây được cho trả tàu rồi á thì lò trâu trâu họ nó tơi là thì chân là tiền lò trâu trâu Ada lúc to họ thì lòng chúa tan cho tiết tế mình cho chỉ sầu rồi cho uốn tên nữa lòng chúa tan cho chỉ sầu. That is why many pictures of the crucifix of our Lord Jesus Christ. Okay, I don't know if you have seen it, okay, but has at the bottom, at the foot of the cross, always a skull. That represents the skull of Adam to purify humanity from all the sins. If you have never seen that, when we go out, before we leave out, on the mosaic, just over here, there is a skull under the cross. Người thì nó chắc đỡ thì cái còn Ada lúc to hơn nhất cho họ về có thể sử dụng con chuột ít được biết tận nó mua nó phò để đua là tém hơn đỡ nữa giờ đỡ lắm cha. Okay. Take a picture and I'll show you what the skull is. Okay, cái picture nó ta thì nhưng mà bên kia cái cho